một thử thách nhớ đời. Chuyến đi đầu tiên không có mẹ, những chiếc camera và micro được giấu kỹ đã ghi lại cho chúng ta thấy sự thông minh nhanh nhẹn của những đứa trẻ, những thời khắc phản ứng bất ngờ, những giọt nước mắt, những nụ cười của những đứa trẻ khi chúng tự trải qua một thử thách lớn trong đời, để chứng tỏ dù 3 hay 5 tuổi thì chúng con đã lớn lên theo một cách khác nhau. Xin kính chào quý vị khán giả đang đến với chương trình Con đã lớn khôn. Thưa quý vị, đây là chương trình được phát sóng số đầu tiên, một chương trình truyền hình thực tế kể về hành trình rất là thú vị của các em bé từ 2 đến 5 tuổi. Khi lần đầu tiên các bé được bố mẹ nhờ một cái công việc mà có thể gọi là công việc này cũng khá vất vả và khó khăn với các bé. Và đây cũng là lần đầu tiên mà các bé làm cái công việc đó không có sự trợ giúp của ba mẹ hoặc là người thân nào bên cạnh mình. Con đã lớn khôn giống như là một phim tài liệu dành cho các bé. Khi đến với chương trình này thì quý vị sẽ thấy không phải là một game show truyền hình, mà đó là một cuộc hành trình, một cuộc phiêu lưu dài khi mà các bé lần đầu tiên đến với một cái thế giới rộng lớn, và từ đó thì các bé sẽ có được những cái sự đối đầu với thử thách. Và chính quý vị khán giả cũng sẽ cảm thấy ngạc nhiên và thú vị với chúng tôi khi mà xem những cái tập phim sau đây. Xin được chân thành cảm ơn nhãn hàng sữa tươi sạch TH True Milk đã luôn đồng hành cùng với chương trình, có mặt tại phim trường cùng với Thanh Thảo ngày hôm nay. Xin giới thiệu đến quý vị khán giả, đó chính là cô Lê Thị Mỹ Châu, hiệu trưởng trường mầm non Công dân Quốc tế. Và chị Diệu là mẹ của bé Bin. Bên cạnh đó thì có một anh chàng đang rất là tinh nghịch ngồi cạnh chị Diệu, đó là nhân vật chính ngày hôm nay, bé Bin. Và chúng ta cùng xem là ngày hôm nay Bin sẽ thể hiện tài năng và bản lĩnh của mình như thế nào. Quận 9, một quận ngoại thành nằm cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh khoảng 7 km. Trong ngôi nhà ấm áp hạnh phúc ở đường Lã Xuân Oai, có một cậu bé có rất nhiều biệt tài tên là Lê Minh. Ở nhà mọi người vẫn gọi cậu là Cu Bin. Mới 3 tuổi 9 tháng nên tất nhiên chỉ mới biết mặt chữ cái, nhưng cậu đã có khả năng hát karaoke như người lớn, nhớ đến từng câu từng chữ lời các bài hát. Trên vai ba lô con cốc, có đường sắt con cốc bao giờ. Biệt tài thứ hai của cậu là khả năng ăn uống. Cậu có thể ăn tất cả các loại hoa quả, bánh kẹo, sữa, nước ngọt mà không hề thấy chán. Rồi tới đây mẹ dặn nè, mẹ nhờ con này nha. Giờ con đi qua nhà sách á, con mua cho mẹ một chai nước xả, 5 quyển sách tô màu, với lại 5 hộp bút chì màu, với một nải chuối. Điểm khoanh tròn đây là nhà sách. Điểm đầu tiên cậu bé sẽ đến, cách nhà Cu Bin hơn 300 mét, là một nhà sách kiêm siêu thị. Đây là nơi mẹ thường hay dẫn Cu Bin đi mua đồ. Mẹ nhờ mà em còn phải lấy giấy ghi nữa đây, không biết sao Bin nhớ nổi. Mẹ có tin là con sẽ hoàn thành cái đoạn đường này một cách xuất sắc ngoạn mục. Nói chung thì tự vì mình chưa bao giờ mà để con đi ra ngoài một mình á, còn đằng này vừa đi một mình mà còn phải dắt hai chó, còn mua theo quá nhiều thứ thì mình không thể nào nghĩ con mình có thể làm được. Bây giờ con dắt con. Tôi thấy ai lại dắt chó đi siêu thị, nhưng đây là chị Ben và chị Nu, hai bạn thân thiết của Cu Bin từ nhỏ đến giờ, cũng đành có ngoại lệ vậy. Chàng trai yêu đời bắt đầu lên đường, nhưng kìa, chướng ngại vật đầu tiên đột nhiên xuất hiện. Đình chiến nào, đi mua sắm thôi. Và con hôm nay sẽ nói với mẹ rằng con đã bây giờ lớn khôn. Mẹ cười như hoa. Hai chị chó này lớn rồi mà còn nghịch quá. Chỉ tội cho Cu Bin, cứ tình hình này thì đến bao giờ mới đến được hiệu sách. Giờ con cố gắng giúp mẹ yêu, cho dù có khó mấy con sẽ không khóc nhẹ. Mẹ ơi nhưng tại sao nay mẹ khóc, nước mắt ướt ta lòng. Không được dắt chó vào hiệu sách, Cu Bin đã có giải pháp. Giờ thì lên đường mua sắm nào. Không biết mải chiến đấu với hai con chó suốt quãng đường đi có làm anh chàng quên mất lời mẹ dặn. Đúng rồi, mẹ có dặn mua nước xả vải, có cả bột giặt, còn gì nữa nhỉ? Đột nhiên... Thèm quá. Nhưng mẹ đâu có dặn mua bánh hả Cu Bin? Ồ may quá, thế là thắng được cám dỗ rồi. Chó đâu? Lại có chuyện gì xảy ra đây?
Tại sao bác bảo vệ lại đuổi theo cậu bé thế nhỉ? Thì ra cô Bin quên mất luôn chuyện hai chị Ben và Nu đang gửi chỗ bác bảo vệ. Suýt bị Bin bỏ quên, nhưng hai cô chó này có vẻ chẳng biết điều gì cả. Càng lúc chúng càng gây phiền toái cho Bin. Giờ thì đi tìm tiệm bán trái cây nào. Mẹ đâu? Việc mua bán đối với cô Bin thì không khó, vì thỉnh thoảng cậu vẫn mua cùng mẹ. Nhưng hai chị em Ben và Nu làm cô Bin vất vả hơn. Ồ, giờ thì một túi trái cây biến mất. Chuối. Đâu? Nhặt túi đồ lên cho mẹ nào. Cố gắng lên Bin ơi. No. Ây da. Dạ. Ben no. Ben. Trời ơi, xem ra là anh rất là mệt mỏi rồi đó. Ben. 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 Bực bội rồi. Ben. Cuối cùng cũng về đến nhà rồi. La dữ vậy? Trời ơi, giỏi dữ vậy? Ôi, giỏi quá. Ôi giỏi quá. Đồ nặng quá, khiến cậu bé mệt mỏi bò cả ra. Nhưng chưa xong, chờ mẹ kiểm tra nào. Chị màu chưa? Với lại sắc tô màu chưa? Thiếu rồi. Không được rồi, mẹ phát hiện ra cô Bin mua thiếu đồ. Giờ thì phải Trời quay ơi, trở anh lại rất hiệu là sách mệt rồi mua đó. tập viết. Mua một bút chì màu với một cuốn sách tô màu. Cái này. Đã mua xong tập vẽ, nhưng cô Bin vẫn chưa chịu đi về. Cậu bé không rẽ phải để về nhà, mà lại đi đâu thế kia? À, thì ra là quán trà sữa mà cô Bin yêu thích. Trời ơi, tự quẹo vô luôn. Tiền thừa sau khi mua tập viết còn lại chỉ có 10.000. Ông khách này còn gọi hắn một ly đại tướng. Trời bắt đầu tối, cô Bin quyết định đi về. Nhưng vấn đề lớn nhất giờ mới nảy sinh. Bao Nhà con 28 nghìn. 28.000. 28.000. Đúng không con? Đây có đủ 10.000 thôi à. Còn có nhiêu đó thôi à. Như vậy là thiếu tiền rồi. Giải thích mãi, nhưng cô Bin vẫn cương quyết không hiểu. Đến lượt chú bán hàng phải gọi viện binh. Ôi, Hết tiền rồi hả? ông về đi. Hả? Cho con về đi. Ông về đi. Về rồi. Khóc cũng không được rồi cô Bin ơi. Giờ nghĩ cách nào đây? Con hứa nha. May mắn thay, cô chủ quán có vẻ đã mềm lòng. Rồi con hứa nói như thế nào nhỉ? Nói như thế nào? Con nói đi rồi cô cho con về. Về xin thêm mẹ 18.000 trả cho cô nha. 18 đâu? Đây là 28, con trả 10.000 rồi thì còn thiếu 18. 18 đâu? Thiếu 18 đâu? 18 đâu? đây, số 18 đây. Nha. 18 đâu? Đâu rồi? Rồi đây của con đây Trà rồi. sữa đâu? Đây, trà sữa đây nè. Đâu? Đâu? Đấy. Rồi đủ rồi con đây. Có. Giờ thì về nhà mau, xin tiền mẹ, rồi thực hiện lời hứa với cô chủ quán nào. Ở nhà mệt mỏi. Cho con 28.000. Cho con đem 8.000 hả? Không, 28.000 hả? Vậy hả? Con uống trà sữa 28.000 hả? Rồi nến con lấy gì con trả? Hả? Nãy con còn bao nhiêu tiền? Nến con còn bao nhiêu tiền? Hả?
Rồi, đó, bây giờ con cầm qua cho cô nha. Con cầm qua con trả cho cô. Trời tối rồi, hứa với cô chủ quán rồi. Mau đi nào cô Bin ơi. Dắt thêm bạn nữa. Lần này thì cậu bé không còn khóc nữa. Mất con 18.000. Thiếu cô 18.000. Cô trả lại con đây nha. Thì đưa lại cho mẹ nha. Tiền đã trả đầy đủ cho cô bán hàng. Nhiệm vụ cũng đã hoàn thành. Về nhà thôi nào. Và con hôm nay sẽ nói với mẹ rằng con đã bây giờ lớn khôn. Mẹ cười như hoa. Vậy là cô Bin đã hoàn thành xong nhiệm vụ mẹ giao. Một chuyến đi nhớ đời. Cô Thảo phải nói là Bin rất là giỏi. Anh chàng này rất là nghe lời mẹ. Mẹ nhờ là đi. Mặc dù là về tới nhà là như quý vị thấy đó, mệt mỏi quá rồi. Nhưng mà mẹ nói là bây giờ con thiếu bút chì màu và sách tô màu. Thế là ảnh lại tiếp tục đi tiếp một cái hành trình nữa. Con thiếu cái tiền và quay trở về là con nức nở nói với mẹ. Và thậm chí là mẹ biết là con uống trà sữa như vậy và mẹ cười với con, nhưng mà con vẫn thể hiện là cái chuyện này không có đáng cười, mà chuyện rằng là con đang thiếu và con cần phải quay lại trả. Và ở đây là con đã thể hiện được cái trách nhiệm của con và việc giữ lời hứa với người khác là phải quay lại trả lại. Đây là cái điều mà cả chính người lớn chúng ta cũng phải học ở từ phía Bin. Chúng ta đã khép lại cuộc hành trình của cô Bin. Còn bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với một cuộc hành trình thứ hai trong ngày hôm nay, cũng không kém phần thú vị. Và ở cuộc hành trình tiếp theo, chúng ta cùng gặp gỡ với hai cô công chúa song sinh Như Ý và Như Quỳnh, rất là xinh xắn và dễ thương, cùng với mẹ Cẩm Tú. Rất là khó biết được là cô em và cô chị đâu. Bây giờ thử coi đâu cô nào là cô em nhỉ? Ai là em, con giơ tay cô coi. Cô Thảo nghe nói là ở nhà là Như Ý hay ăn hiếp chị Như Quỳnh lắm đúng không? Có không con? Tại sao vậy? Con không thương chị hả? Chị ngày nào cũng quýnh con. Ồ, sao? Chị có quýnh con không? Chị nói cho cô nghe coi. Đó, chị nói chị đâu quýnh con đâu. Chị quýnh. Nào con cũng chơi với em. Em cứ ăn hiếp con, em bo xì con không à. Thấy chưa? Chị cũng bo xì con luôn. Thôi hai chị em mình bắt tay cùng chơi với Bây giờ nhau mình bắt tay với nhau để mình huề với nhau nè. Rồi, hai chị em ôm nhau cái coi, ôm nhau cái coi. Hai chị em ôm nhau coi. Đó. Bây giờ thì chúng ta hãy cùng nhìn lên màn hình và để khám phá xem là cái hành trình của hai chị em Như Quỳnh và Như Ý ngày hôm nay sẽ như thế nào. Xin mời quý vị. Gò Vấp là một quận ngoại thành của thành phố Hồ Chí Minh. Nơi đây vẫn còn giữ lại được những ruộng rau xanh mát mắt trước tốc độ đô thị hóa nhanh chóng của thành phố. Như Ý và Như Quỳnh 4 tuổi rưỡi là hai chị em sinh đôi. Hôm nay hai bé được mẹ trở về bà ngoại chơi. Đây là nơi nghỉ cuối tuần yêu thích của Như Ý và Như Quỳnh. Thật khó để phân biệt hai cô bé. Nên hôm nay, mẹ cố tình mặc cho hai chị em hai màu áo khác nhau. Cô chị Như Ý thì mặc áo hồng, còn cô em Như Quỳnh thì mặc áo vàng. Hình như mẹ có nhiệm vụ quan trọng cho hai cô bé. Thì ra mẹ nhờ hai chị em đưa quà đến biếu bà Cố, ông Tám, ông Tư và cậu Ba cũng ở quanh khu vực nhà ngoại. Và tất nhiên, mẹ không quên nạp năng lượng cho hai cô con gái yêu trước khi lên đường. Chào em với chị. Chào em với con. Biếu bà Cố nói làm sao? Nói bà Cố là cúng cho ông Cố. Như vậy là bé Như Ý và Như Quỳnh cùng nhau mang trái cây đến nhà bà Cố, sau đó lại nhà ông Tám, ông Tư. Tại đây hai chị em sẽ phân công nhau để một bé mang đồ về cho mẹ và bé còn lại đi tiếp đến nhà cậu Ba. Trời ơi, sao xa vậy? Thôi, em thấy cái đoạn đường này có vẻ như là em còn khó nhớ rồi, đừng nói là bé. Con có nhớ đường đi không con? Dạ nhớ. Con được đi bao giờ cùng ba mẹ chưa nè? Dạ rồi. Chúng ta tiếp tục cuộc hành trình của hai bé để xem là nhiệm vụ có được hoàn thành một cách xuất sắc hay không. Mọi thứ đã sẵn sàng và bây giờ thì lên đường thôi. Có vẻ không có gì khó khăn đối với Như Ý, Như Quỳnh vì điểm đến cũng là những nơi các bé thường ghé chơi mỗi lần về ngoại. Nhưng hôm nay các bé phải tự đi một mình. Bà Cố trước. Tại bà Cố già dữ quá. Nhà bà Cố là điểm đến đầu tiên. 4 túi trái cây có vẻ hơi quá sức với hai cô bé. Mọi khi, Như Quỳnh luôn là người dẫn đầu và hôm nay không là ngoại lệ. Xuất hiện chướng ngại đầu tiên. Nhưng ý định hù dọa của chú chó này đã thất bại ngay từ đầu. Cứ như thế này thì đến khi nào mới đến được nhà bà Cố đây?
Cố lên Như Ý, Như Quỳnh ơi. Em hay chưa? Em biết cách là lấy cái tay quải lên vai cho đỡ nặng kìa. Đợi chị giỏi, em đi nhanh quá dạ. Cuối cùng cũng đã đến nhà bà Cố, nhẹ cả người. Nhưng tại sao cổng lại đóng thế này? Làm gì bây giờ? Như Ý đưa ra giải pháp. Thôi để trước cửa đi. Thôi. Mà cô không mở thì để trước cửa đi. Thôi. Bà cố cúng chào cố. Biết bà cố nói làm sao? Nói bà cố là cúng chào cố. Con nói rõ rồi. Nhớ là mẹ dặn rất là kỹ. Điểm đến tiếp theo là nhà ông Tám và nhà ông Tư. Bây giờ chỉ còn lại 3 túi trái cây. Là chị thì tất nhiên là phải nhường em phần nhẹ. Nhưng Như Quỳnh lại là một cô gái rất quả quyết và mạnh mẽ. Và cuối cùng là... Trời ơi, chắc gãy răng quá. Đã tới nhà ông Tám. May quá, cổng không khóa. Hy vọng là ông Tám sẽ nhận được túi trái cây này. Chạy đi. Nhà ông Tư chỉ cách nhà ông Tám chục bước chân. Trái cây rồi đó. Ai thế nhỉ? À, thì ra thấy trời mưa, bà Cố đã nhờ người mang 2 cây dù xinh xắn cho 2 cháu gái. Mẹ đưa cho con sách quá. Chỉ còn nhà cậu Ba là điểm đến cuối cùng. Rất nhanh, Như Quỳnh quyết định. Hay quá, thấy chưa? Vậy là cô bé mạnh mẽ luôn dành phần khó khăn về phía mình. Với túi trái cây còn lại trên tay, Như Quỳnh tiếp tục hành trình đến nhà cậu Ba. Còn Như Ý thì mang nước đá về nhà cho mẹ. Đây là lần đầu tiên hai chị em phải đi hai hướng. Nhớ lời mẹ dặn là đi mau rồi về. Như Quỳnh bước những bước chân nhanh nhẹn, nhưng đoạn đường trước mặt cô bé còn rất dài. Trời ơi, trời ơi. Phải không? Như Quỳnh mới ăn cơm. Trong khi đó, chị Như Ý đã về đến sân bóng gần nhà. Lúc này thì Như Quỳnh có vẻ đã thấm mệt. Túi trái cây bây giờ thực sự là trở ngại của cô bé. Và đây là sáng kiến. Cũng có vẻ hiệu quả đấy chứ. Cố lên Như Quỳnh ơi. Đó, phải mỗi tay vừa che dù mà vừa được xách túi không? Em đi hả con? Hả? Em đi lên nhà cậu Ba rồi. Ồ, em đi cậu Ba hả? Lo lắng cho Như Quỳnh, mẹ giao cho Như Ý một nhiệm vụ mới. Ồ, uống sữa không đi kiếm em nha. Mệt không? Lên đường tìm em thôi. Sắp
sắp đuổi kịp em rồi, cố lên nào. Cuối cùng thì cũng đã đến nhà cậu ba, nhưng sao cửa đóng thế này? Hôm nay là một ngày không may. Như Quỳnh đã phải mang túi trái cây đi một đoạn đường gần 2 cây số, thế mà cậu ba lại đi vắng. Làm sao bây giờ? Xem ra không gửi được túi trái cây này cho cậu ba rồi. Đành phải chờ thôi. Gặp được cậu ba. Bà cầm ấy. Không như mọi khi, Như Quỳnh là người quyết định. Lần này Như Ý lấy lại vị thế làm chị của mình. Và đây là khẩu khí của chị hai. Đi về, đi về. Vô nhà hai chơi hả? Lo lắng cho em, Như Ý chỉ chăm chăm làm sao đưa được em về nhà cho mẹ. Về nhà thôi. Hai cô bé sinh đôi với hai tính cách khác nhau, lần đầu tiên đã thực hiện một chuyến đi nhớ đời. Chuyến đi không có mẹ. Dù có hoàn thành nhiệm vụ mẹ giao hay không, các bé cũng đã có dịp thể hiện tình cảm chị em, sự quan tâm đùm bọc lẫn nhau để vượt qua những khó khăn trở ngại. Chúc mừng Như Ý, Như Quỳnh đã thật sự lớn khôn. Cái điểm nổi bật đầu tiên chúng ta có thể nhìn thấy ở hai chị em là nghe lời mẹ và nhớ lời mẹ dặn rất là kỹ. Đặc biệt là cô em mang túi trái cây tới cho bà cố là nói ngay mẹ dặn là cúng cho ông cố. Hay quá. Con cũng được nghĩ ra được cái tình huống nếu mà mình đi chưa tới thì mình cứ để đó đi. Thường đi đến nơi nào mà không có là cứ để đó đi, hoặc là con tìm cách mở cửa không được rồi con sẽ tìm xem. Thế là con tìm mọi cái hướng giải quyết khác nhau mà để làm sao mà thực hiện đúng cái lời của mẹ của mình. Nhưng mà đúng đây cũng là một cách giải quyết của con nít, bởi vì đôi khi là mình tới mình không thấy thì mình sẽ mang về là cái cách giải quyết của người lớn. Nhưng mà con nít thì nghĩ sao? Cứ nghĩ là thôi để nó đi về sách về đi chó nặng. Bởi vì dù sao là mình cũng đã tới nơi và đã thực hiện đúng lời của mẹ. Rồi mang tới đúng cửa nhà cậu ba để xuống cái kịch là xong. Giờ là vì em của mình chứ không phải là vì thực hiện nhiệm vụ của mẹ nữa. Qua cái điều này thì chúng ta thấy là bé em nó thể hiện một cái tính rất là mạnh mẽ. Xong 2 bịch trái cây rồi thì cái nhà xa nhất và mệt nhất thì em kêu để em đi cho, em đi nhanh hơn chị. Thế là trong cái quá trình khó khăn đó mới nhìn thấy được con mình lớn lên như thế nào. Chắc chắn là ba mẹ của Như Quỳnh và Như Ý sẽ rất là tự hào về hai cô con gái ngoan ngoãn và cực kỳ đáng yêu của mình. Chương trình đến đây xin được khép lại. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Xin được chân thành cảm ơn nhãn hàng sữa tươi sạch TH True Milk đã luôn đồng hành cùng chương trình.